Khi một con rắn sở hữu quá nhiều cơ bắp thì ngoại hình của nó sẽ phình to như con trăng, trong khi chiều dài có giới hạn nhưng bề ngang lại quá khổ thì trông không khác gì một con trăng bị ngắn đít kỳ lạ. Thế nhưng đây không phải là một loài rắn đột biến mà là rắn vòi voi. Rắn vòi voi sở hữu lượng cơ bắp vượt trội, cho phép chúng săn mồi hoàn toàn bằng sức mạnh thuần túy. Vì có bộ da nhăn nhúm xù xì nên còn được gọi là rắn ngụm cơm. Chúng không có lớp vảy chắc chắn như những loài rắn thông thường nên không thể trườn đi một cách linh hoạt như rắn cạn. Phần lớn thời gian cuộc đời chúng sống dưới nước để đi săn cá và lượn. Loài rắn này xuất hiện tại các vùng Đông Nam Á và nhiều nhất là ở Thái Lan và Campuchia. Những người đi bơi thường vô tình đạp phải rồi bị rắn vòi voi siết lấy chân. Từ đó mà sinh ra những câu chuyện bị ma nước kéo chân. Với đặc điểm to lớn nhiều thịt, rắn vòi voi trở thành một mồi nhắm không tệ ở một số nước Đông Nam Á, nhất là ở Thái Lan.